Một đêm dài đằng đẵng nữa đã qua đi, vẫn chỉ còn lại mình tôi dậy muộn trong căn nhà kho này. Ngày mới lại bắt đầu. Thức dậy, bước ra khỏi giường, nhìn ngó nghiêng xung quanh, đứng nhìn cặp gái cá, rồi lại vào góc đem con chim bói cá ra vứt cho ở cạnh con còn lại. Sắp xếp lại một chút, rồi cũng quay về tủ lạnh lấy chút thịt nướng ra nhai lót dạ. Xong xuôi hết, tôi bước đến mở cửa ra. Đi ra ngoài, kiểm tra tình hình sức khỏe của con Parasaur rồi chạy ra để xem bầy sói vừa mới hùng hóa. Leo lên cưỡi thì có vẻ sức tải hàng hóa không cao lắm. Tôi buộc phải dọn dẹp một chút trọng lượng nếu muốn cưỡi nó dễ dàng hơn. Bầy Raptor cũng được anh bạn kia đem lên trên nhà. Tôi quay về leo lên sói để cưỡi thử xem. Cưỡi đi được 3 bước thì tôi quay lại để đổi lấy con khá lửng của tôi. Rồi cưỡi phi nhanh lên đồi tìm kiếm tiểu thư Harry. Vẫn còn rất nhiều trái cây bên trong. Cô bé cũng đòi muốn được đi dạo với tôi. Tôi cũng gọi và dẫn cô bé ấy đi theo tôi. Vừa đi được một chút là đã hiện rõ sự thích thú và tăng thêm cho tôi 50% mức độ chăm sóc. Khi cái số này đạt được 100%, tức là khi người chăm sóc cưỡi nó sẽ được tăng thêm 30% sức mạnh tự nhiên của nó. Đang chăm sóc quan tâm nó một chút thì thanh niên kia cũng từ đằng sau dẫn con Harry đầu xanh đến. Kệ anh ta, tôi quay lại để đặt tên cho đứa con này của tôi. Tôi đặt cho nó một cái tên thân thương là Tiểu Quái Harry. Đặt tên xong tôi cũng vẫn tiếp tục đi tới, để nói cho nó một chút nguyên nhân về sự ra đi của mẹ nó. Tôi rút roi ra đánh vào cái bờ mông trắng xóa của con Giga. Nó cũng đau đớn mà bước về phía trước, nhưng tôi lại không may trượt chân rơi xuống vách đá. Tiểu Quái cũng ngóc đầu ra lo lắng cho tôi. Tôi tìm đường đi lên nhưng không được. Tôi đành khéo léo lựa chọn vị trí an toàn để nhảy dần xuống. Đáp đất tôi lại phải ven theo bờ biển để leo lên trở lại. Đến chỗ thì cưỡi Giga đi vòng ra để tìm vị trí thích hợp cho nó đứng. Tôi nhảy xuống gọi Tiểu Quái đi theo tôi trở về gốc cây để đứng. Nhưng quay lại thì không thấy nó đâu, quái lạ. Tôi đi nhìn quanh để tìm, cẩn thận ra vách đá để xem nhưng không thấy. Chạy qua chạy lại vẫn không thấy đâu. Tôi hơi hoang mang, hoảng sợ đi tìm xung quanh. Tìm mãi không thấy, tôi đành quay ra cưỡi con sói khá lửng, cộng cho nó chút điểm thì nó vui thấy rõ. Chạy đi ra để tìm thì thấy thanh niên kia cũng cưỡi sói đi theo. Và không biết lôi từ đâu ra cái phóng lợn và chọc chọc chỉ vào mặt tôi. Tôi cũng đang lo lắng nên không có tâm trạng để đùa giỡn. Tôi vẫn tiếp tục chạy quanh để tìm kiếm. Phía trên không có nên tôi đi xuống dọc bờ biển đi tìm. Đang lo lắng mà con Parasaur hoang cản đường nên cũng gặp nó luôn. Đi tới chút nữa thì thở phào nhẹ nhõm khi tìm thấy nó. Dẫn nó đi theo tôi trở về. Tốc độ nó cũng khá nhanh nhẹn, cũng gần như đuổi được tốc độ của sói. Tôi cứ chạy dẫn nó đi theo tôi trở về gốc cây. Tôi chậm rãi đi hẳn ra đồi để ngắm về đằng xa một chút. Thanh niên kia thì cũng cưỡi sói chạy đến. Tôi lùi lại một chút rồi hú lên để lấy lại tinh thần. Cưỡi sói ra để kiểm tra kỹ năng của nó. Kỹ năng đầu tiên của nó vẫn là cạp cắn như bình thường. Kỹ năng kế tiếp của nó là ngồi xổm xuống và ngửi ngửi gì đó. Vẫn còn một kỹ năng hú lên nữa, nhưng do vẫn còn đang có hiệu lực nên không thể hú lần nữa. Kiểm tra sơ rồi lại cưỡi đi loanh quanh ngắm cảnh. Sau đó tôi lại cưỡi trở về. Thấy một ký hiệu trắng ở phía chuồng Dodo. Tôi chạy vào trong để kiểm tra. Đó là một cái xác của Dodo con, có lẽ đã ra đi do đói. Và bị thanh niên kia mắng vốn là quên đóng cửa nên Dodo đã đi ra ngoài. Trở ra tôi lại lên sói chạy đi. Đang đứng thì bị thanh niên kia gấp cả người lẫn sói đem đi. Và bỏ trên nóc chuồng Dodo. Cũng tranh thủ chiêu một chút, đứng đó hít không khí tự nhiên. Suy nghĩ một chút, tôi quay về nhà bầu chúa và cho tất cả chúng chế độ hành sự. Một con ở xa quá không thể hành sự được. Tôi cưỡi nó lên đến gần con Red Deadline chính giữa. Để tụi nó riêng tư, tôi chạy trở về trong nhà, chuẩn bị cho một cuộc phiêu lưu mạo hiểm mới. Tôi chuẩn bị mọi thứ để bắt đầu đi khám phá các hang động. Tôi cũng gọi thanh niên kia chuẩn bị một chút để đi khám phá. Tôi cũng cần bổ sung súng đạn cho cái súng shotgun trước giờ chỉ dùng để soi đường của mình.
đi lục tung hết tất cả các tủ để tìm kiếm hang củi. Tìm mãi thì chỉ được một ít từ tủ đồ xây dựng. Tôi mới chợt nhớ là có thể lấy than từ những cây đuốc gắn tường, đi thu gom hết tất cả than củi, đem bỏ tất cả vào bàn hóa học để chế tạo hút súng. Muốn chế được đạn súng này thì cần phải có thêm đạn viên bi nhỏ. Để cho nó chế tạo, tôi quay sang đến tủ lạnh lục tìm để lấy trái cây màu đỏ, rồi sang bàn hóa học lấy mớ hút súng, đem bỏ vào bàn chế tạo và cho chế tạo đạn bi. Đi đến lò nấu công nghiệp, bỏ hút ngủ và trái đỏ vào, vòng qua lò nung để lấy một bình xăng, đem về bỏ vào lò và bật ra cho nấu. Với công thức đó sẽ nấu ra được một loại máu nhân tạo để bổ sung. Tôi cũng chế tạo đạn shotgun từ bàn chế tạo. Đi ra cũng bế luôn con cái cá lên vai để có thể điều hòa nhiệt độ tốt hơn. Trước khi đi xa, tôi phải ra đồi một chuyến để thăm con Harry con của tôi, rồi cưỡi con sói xám ngoài đấy trở vào trong bàn chế tạo để lấy đạn và lấy bình máu nhân tạo từ lò nấu. Kế tiếp ra cưỡi Khá Lửng đi và kêu thanh niên kia lấy thuyền chuẩn bị đi. Tôi cưỡi sói đi ra bờ biển để chờ đợi. Cái vườn thực vật thanh niên kia đã trồng bây giờ trở nên xanh tốt quá rồi. Thuyền đến, tôi cũng cưỡi sói lên phía trước thuyền, rồi leo lên nóc chờ đợi cho thanh niên kia sắp xếp sói lên. Sau đó tôi leo lên ghế đằng trước ngồi đó, mặc cho thanh niên kia lái thuyền. Đến nơi cũng leo lên sói của mình. Thấy con bờ tê bị kẹt, tôi ra lệnh cho con sói còn lại thì nó cứ đứng trơ trơ ra đấy. Thanh niên kia cũng vòng lại leo lên con sói, cắn nó phát thì nó cũng bay đi xa. Vào trong đất liền, tôi liên tục lệnh cho con sói xám đi cắn lung tung. Sau đó cũng đi theo thanh niên kia chạy đi. Tôi cũng bám theo sau lưng anh ta đi xuyên vào trong rừng. Thỉnh thoảng cũng gặp những sinh vật lạ bay lên. Đi mãi cũng tiến đến được trước cửa hang động, đứng nói chuyện một chút rồi cũng bắt đầu đi vào hang. Tôi cầm súng bật đèn đi thì cũng khá là khó điều khiển. Tôi chuyển sang đuốc cầm tay cho dễ di chuyển. Cứ thế tôi đi theo anh ta đi sâu vào trong hang động. Đi mãi thì thấy một cái đuôi, thanh niên kia cầm nỏ bắn phát nguyên một con thằn lằn rơi xuống. Tôi nhanh chóng ra lệnh cho con sói tấn công. Tôi cũng bắt gặp được rất nhiều sinh vật trong hang, điển hình là rắn, nhện và bò cạp. Cứ như thế chúng tôi tiếp tục khám phá hang động này. Thỉnh thoảng dừng lại để cộng điểm và kiểm tra tình hình. Đi mãi có vẻ là đến trung tâm của hang động, với những luồng sáng kỳ lạ tỏa ra xung quanh và một cái tạo tác phát sáng chính giữa trung tâm. Đang đứng mải mê nhìn ngắm thì có một màn tơ bao quanh chụp lấy tôi. Sau đó tôi cũng được đồng đội hạ mối nguy hiểm. Tôi nhặt tạo tác lên thì ánh sáng kỳ lạ kia cũng biến mất. Tôi lên lại sói rồi tiếp tục đi tiếp. Đi tiếp thì thấy một vùng đất nhỏ với ánh sáng và những bụi tre cũng khá đẹp. Tôi leo xuống đặt thử một cái túi ngủ ra xem có thể xây dựng ở đây không. Nơi này có vẻ là có thể xây dựng. Tôi chỉ có thể hẹn một ngày nào đó không xa sẽ đến đây xây dựng. Tiếp tục đi tiếp và dọn những sinh vật nguy hiểm trên đường đi.
Lần này gặp lại bầy rất nguy hiểm. Cẩn thận luồng độc tộc của nó và lao lên cắn hội đồng nó. Sau đó vẫn tiếp tục đi ngược trở lên, có lẽ sẽ tìm được lối ra. Đi mãi cũng trở được ra ngoài. Vì không biết đường nên vẫn đi theo sau thanh niên kia để trở về thuyền. Leo ngay ngắn lại lên thuyền, để thanh niên kia sắp xếp lại một chút. Trời thì có sương mù dày đặc. Tôi chế tạo thêm cái ghế nữa đem đặt ra ở trước mặt, cố leo lên và ngồi xuống. Thuyền hôm nay giật lắc đến lạ. Tôi cứ ngồi đấy để chờ đến cái hang động tiếp theo. Đến nơi, leo lên sói tôi cũng bước vào bờ. Đi đến cái hang tôi gặp lúc đầu, cầm đèn lên và bước sâu vào trong. Thanh niên kia cũng lột sạch đồ để bớt nóng hơn, và chúng tôi cứ thế đi sâu vào bên trong. Hang này có vẻ rất nhiều dơi, có đi lô, nhện và bò cạp. Chúng tôi cứ tiến dần và dọn dẹp những mối nguy hiểm trên đường. Đến một nơi có vách đá treo leo dễ rơi xuống dung nham. Tôi nghĩ là không thể dẫn theo con sói xám kia được nữa. Tôi buộc phải cưỡi nó đến một vị trí an toàn để nó ở đó, rồi lại leo lên khá lửng và cưỡi đi. Cắn cái con gì đang kẹt bên trong vách đá, rồi trở ra đi tiếp. Tôi tiến sâu vào trong cùng thanh niên kia, đi đến đoạn phải nhảy qua. Tôi cũng nín thở ôm chặt con sói và phi qua phía bên kia, men theo đường mòn đi tiếp tới, cắn những con dơi trên đường đi. Có một công trình cổ, đi vào trong để kiếm một cái hộp kinh nghiệm kèm theo một sổ ghi chép. Vòng ra đi tiếp cũng đến được trung tâm của tàu tác, nhưng có vẻ là khá treo leo nguy hiểm. Tôi nín thở một lần nữa, phóng nhanh 2 nhịp phi hẳn đến tàu tác. Thanh niên kia vẫn đi theo sau. Không biết thế nào mà thanh niên kia qua được đây mà con sói lại bị rơi xuống dung nham. Tôi cố nghĩ cách để cứu nó, nhưng không thể, nó đã ra đi. Tôi cũng quay lại để nhặt tàu tác. Tôi lên khá lửng quay trở về. Thanh niên kia thì mất hú nên đành phải nhờ vào cái nỏ gắn móc để nhảy qua khu vực nguy hiểm. Sau đó bám theo tôi để đi lên. Vì không nhớ đường nên để anh ta chạy trước để dẫn tôi lên. Tuy vậy nhưng cũng khá nhanh nhẹn đó chứ. Cứ thế mang theo đường mòn để trở lên, đến vách đá lớn. Tôi đã thấy con sói xám đứng đợi ở đằng trước. Thanh niên kia chạy đến và sói xám có trách nhiệm mang vác anh ta. Tôi tiếp tục đi tiếp, khám phá và dọn dẹp thú dữ trên dọc đường đi. Đến một nơi toàn là các tảng đá treo leo mới thực sự đáng sợ. Tôi cẩn thận nhảy từng bậc để đi tiếp.
Đến đoạn thanh niên kia bảo là đang nóng sắp hăng hiên, tôi đành dừng lại và đem bỏ một số bình máu đã nấu cho anh ta. Vậy là đã cứu sống được anh ta một mạng, rồi tiếp tục lên đường. Theo chân anh ta mãi thì cũng đã thấy ánh sáng, chở được ra ngoài, hú lên một phát cho đã. Rồi lại chạy leo lên thuyền. Tôi vẫn ngồi trên ghế để anh ta lái thuyền đưa đi. Lần này có vẻ cũng đã sắp kiệt sức, tôi đành kêu anh ta chở tôi về nhà để nghỉ ngơi. Đường vẫn còn dài và khá xa, tôi cũng ép con sói ăn thịt để nhanh chóng hồi lại máu. Đi vào trong hút anh tài xế đá số tăng ga nhanh lên. Mọi thứ trên thuyền bây giờ chỉ có cà giật thật là khó chịu. Đợi mãi thì cũng đã đến nhà. Anh ta đánh lái thuyền cập vào bờ. Tôi cưỡi nhanh sói và nhảy vào trong trở về nhà. Nơi đầu tiên tôi đến chắc chắn là cái đồi nơi con tiểu quái đang lớn. Lần này nó không đi dạo mà đòi ăn trái cây màu vàng. Tôi quay ra nhặt bụi cỏ bên cạnh rồi lấy trái vàng đặt vào túi và đút cho nó ăn. Nó cộng thêm cho tôi 50% nữa. Thấy cũng dễ thương nên tôi cũng đổi tên lại cho nó là Tiểu Hư Harry. Trời cũng đã chiều tối nhanh chóng. Tôi đứng chơi với thanh niên kia trên bãi cỏ lớn. Tôi rút cây roi của tôi ra. Canh anh ta vừa cầm đồ xì là tôi vụt cho buông tay rơi xuống đất. Anh ta chạy xung quanh. Tôi đánh hồi gãy mất cây roi. Anh ta rút nỏ ra, tôi cũng rút súng ra. Bắn anh ta vài phát thì anh ta cũng bất tỉnh. Tôi đem trả đồ vào người anh ta. Sau đó tôi lên tìm học một thứ khá thú vị, chạy vào bàn chế tạo để chế. Tôi cũng chế thêm một cái lồng củi gỗ. Anh ta cũng chạy vào trong nhà. Tôi cầm súng đứng bắn anh ta một phát là gục ngay lập tức. Tôi đem còng anh ta lại, đặt cái củi gỗ ra, kéo anh ta bỏ vào trong. Đứng đợi một chút thì anh ta cũng đã tỉnh với hai tay bị còng lại. Anh ta cũng chạy ra ngoài và đi đâu mất. Tôi cũng chạy đi vòng để tìm, trời quá tối. Bất lực trở về nhà thì thấy anh ta chạy về và leo lên luôn giường. Tôi đứng nhìn rồi cười một cái. Rồi tôi cũng leo lên giường. Một ngày nữa cũng đã kết thúc. Chúc ngủ ngon.